Họp one-on-one meeting thế nào cho thật tốt? Trong video ngày hôm nay chúng ta hãy cùng nói về chủ đề này và mình sẽ chia sẻ những kinh nghiệm của mình để giúp bạn có một one-on-one meeting thật hiệu quả. One-on-one meeting là một cuộc họp diễn ra thường xuyên giữa người manager và người team member, thường là hàng tuần. Mình thì thấy họp mỗi tuần một lần đó là một cái độ thường xuyên rất là tốt, bởi vì nếu mà họp giãn ra hơn, ví dụ 2 tuần một lần hay 1 tháng một lần chẳng hạn, thì sẽ bị lỡ mất công việc. Ví dụ như team member của bạn cần một cái gì đó tuần này nhưng mà bạn không họp cho đến tận tuần sau chẳng hạn, thì như thế đã bị lỡ mất công việc rồi. Và cuộc họp one-on-one meeting thường diễn ra từ 30 phút đến 1 tiếng, vì nếu họp ngắn hơn thì sẽ không đủ thời gian để trao đổi về công việc. Theo mình, cuộc họp one-on-one meeting không phải là một sự gợi ý theo kiểu là có thời gian thì làm, không có thì thôi. Đây theo mình lại là một cái core responsibility của người manager và người team member. Vì cái độ quan trọng của nó, mình nghĩ là khi họp one-on-one thì phải có một cái sự chuẩn bị nhất định, và cái thời gian này cần được sử dụng một cách hiệu quả, bởi vì nội dung cái cuộc họp one-on-one sẽ đóng góp rất lớn vào cái chất lượng công việc, rồi là cách vận hành, cách làm việc và sự trưởng thành, sự tốt lên của cái người team member trong team của bạn. Một điều nữa mà mình muốn nhấn mạnh đó là việc họp one-on-one meeting sẽ tập trung vào cái người team member. Tức là gì? Những cái bạn chia sẻ, những cái phản hồi, những cái góp ý, những cái câu hỏi đều xoay quanh cái người này, đều xoay quanh nhu cầu, mong muốn của họ. Và mục đích của cái việc họp one-on-one meeting hàng tuần là để cho họ được cảm thấy được cảm thông này, được hiểu này, được chia sẻ này, được hỗ trợ, được giúp sức và có những cái giải pháp cho những cái vấn đề của họ trong công việc, và cũng là nơi để cho bạn hiểu hơn về cái con người này, để làm sao hai bạn có thể tiếp tục làm việc với nhau một cách ăn ý và suôn sẻ. Vậy khi họp one-on-one thì sẽ nói cái gì? Như mình đã chia sẻ lúc nãy thì cái cuộc họp one-on-one meeting sẽ xoay quanh cái người team member. Mình có thể chia chủ đề của one-on-one thành mấy mục chính như sau. Mục đầu tiên sẽ là về well-being, tức là sao người đó đang cảm thấy thế nào. Mình nghĩ là để có thể làm việc được tốt thì phải cần có sức khỏe về cả thể chất lẫn tinh thần. Cho nên là làm một manager thì việc đầu tiên mình sẽ luôn check là bạn ấy có đang cảm thấy ổn không. Mục tiếp theo mà mình có thể dành một chút thời gian để nói về đó chính là các cái công việc hàng ngày, day-to-day responsibilities hay là projects. Đây cũng là lúc mà cái bạn team member có thể cho bạn một số những cái update về các cái công việc này. Tuy nhiên, mình cũng khuyên là không nên dành quá nhiều thời gian one-on-one để nói về các cái công việc day-to-day này, bởi vì nên có các cái meeting cụ thể, meeting riêng để nói về những cái việc đó. Và cái thời gian one-on-one theo mình là một cái thời gian rất là quý báu để nói về cái người team member của bạn, để giúp cái bạn đó. Thì nếu mà bạn đó có những cái khúc mắc rất là lớn ở trong một cái project nào đó chẳng hạn, thì hoàn toàn có thể dành thời gian, nhưng mình nói ra như vậy để bạn có thể thấy là nên sử dụng cái thời gian này một cách rất là khoa học và hiệu quả. Một mục nữa mà mình thấy cũng rất là quan trọng đó là khi nói về performance và feedback. Đây là lúc mà bạn có thể đưa ra những cái lời nhận xét, đưa ra những cái lời phản hồi, những điều mà bạn thấy để giúp cho cái người team member đó tốt lên. Ví dụ bạn nhận thấy một cái điều gì đó bạn đó làm chưa tốt ở trong một cái project, hay là một cái công việc gì đó hàng ngày mà chưa được đạt như kỳ vọng chẳng hạn, thì bạn nên góp ý vào cái lúc này để cho người đó cũng tốt lên. Tuy nhiên không phải lúc nào cũng luôn luôn là những lời nhận xét, góp ý. Bạn cũng nên sử dụng cái thời gian này để đưa ra những lời khen, những lời động viên, cái sự công nhận dành cho bạn đó, và giúp cho bạn đó thấy được cái ý nghĩa của cái công việc của mình giữa việc làm việc cho công ty và cái mục tiêu, và cái việc đó sẽ giúp công ty đạt được mục tiêu, giúp được team đạt được mục tiêu như thế nào. Một mục nữa mà mình thấy không kém phần quan trọng đó là nói về các cái trở ngại, khúc mắc, vấn đề mà bạn team member đang gặp phải. Là một manager, đây là lúc mà bạn phải nên đặt rất là nhiều câu hỏi để hiểu rõ hơn về tình huống và hiểu rõ hơn về cái vấn đề mà cái bạn team member đang phải đối mặt. Từ đó có thể thứ nhất là có cái sự cảm thông này, thứ hai là hiểu hơn này, thứ ba là có thể từ đó đưa ra các cái lời khuyên, đưa ra các cái giải pháp để giúp bạn đó gỡ rối, để bạn đó cảm thấy là có sự được hỗ trợ từ người manager. Và mình thấy là nên đặt ra các câu hỏi rất là cụ thể. Ví dụ là trong tình huống này thì bạn có thể làm gì, và bạn hỏi là bạn đó đang cần gì, có cái gì đang giữ chân lại ý lại để bạn ấy không có thể tiếp tục được. Thì từ đó khi mình đặt những câu hỏi cụ thể thì mình trong đầu mình cũng có thể mường tượng ra những cái giải pháp và những cái điều mình có thể làm để có thể hỗ trợ được cái bạn team member. Một mục nữa mà bạn có thể nói tới trong one-on-one meeting đó chính là growth. Là sao? Là sự tăng trưởng, sự thăng tiến, sự tốt lên, sự trưởng thành hơn trong công việc.
Với một số người thì họ có thể họ đang muốn là có một cái promotion vào cuối năm chẳng hạn, thì bạn là một manager thì bạn sẽ phải giúp đỡ người đó như thế nào để có thể đạt tới được cái promotion đó vào cuối năm. Một số bạn khác thì lại muốn có thể học một cái skill mới chẳng hạn, thì bạn sẽ giúp bạn đó là có tìm những cái course trên mạng hoặc là như thế nào đó để có thể tăng được cái kỹ năng đấy. Rồi có một số bạn thì có một số kỹ năng chưa tốt chẳng hạn, thì có thể cho bạn đó những cái project, những cái công việc cụ thể hàng ngày để giúp bạn đó có thể học được các cái kỹ năng mà bạn ấy đang muốn học. Đấy, cho nên là đây là một cơ hội rất là tốt để hai bạn có thể trao đổi để giúp cái bạn team member đó thực sự là tốt lên và tăng trưởng những cái kỹ năng, đạt được tới cái kế hoạch mà bạn đó mong muốn và đã vạch ra cho bản thân mình. Và một phần cuối cùng vô cùng quan trọng trong cuộc họp one-on-one meeting đó chính là hỏi bạn team member những cái feedback dành cho bản thân bạn. Mình nghĩ đây là một cơ hội rất tốt để có thể chia sẻ một cách thật lòng những gì mà bạn team member đang cảm thấy và đang nhận thấy về người manager của họ, để từ đó bạn có thể tiếp tục phát triển bản thân mình, học những cái kỹ năng mới hoặc là phát triển những cái kỹ năng để có thể manage team của mình tốt hơn. Mình thực sự thấy đây là một cái khoảng thời gian quý để có thể nghe trực tiếp từ người đó, bởi vì không phải lúc nào trong ngày cũng nghe được những cái phản hồi, những cái feedback. Cho nên đây là một cái thời gian riêng cá nhân mà bạn có thể hỏi bạn đó những cái feedback dành cho chính bản thân mình. Những mục mà mình nêu ra ở trên thì không phải lúc nào bạn cũng có thời gian để nói trong tất cả các cuộc họp one-on-one. Đôi khi mình phải dành thời gian cho những cái mục mà nó quan trọng hơn, hay là những cái mục mà bạn cái người team member đang gặp phải một cách nó khó khăn hơn đó, thì mình sẽ phải dành thời gian cho những cái việc đó nó nhiều hơn. Nhưng mà làm một manager thì mình nên giữ những cái mục chủ đề mà mình đã nêu ra ở trên để có thể luôn đảm bảo rằng là cái thời gian one-on-one này được sử dụng một cách hiệu quả và thực sự đóng góp và có ích cho cái sự phát triển bản thân của cái người team member. Sau đây mình sẽ chia sẻ một số những cái mẹo, những cái tips mà để giúp cho bạn có một cuộc họp one-on-one hiệu quả hơn. Đầu tiên đó là việc lên lịch họp một cách cố định hàng tuần, để bạn biết là cái việc đó nó sắp diễn ra và có một cái sự chuẩn bị nhất định dành cho nó. Ví dụ mình biết là thứ ba hàng tuần lúc 10 giờ sáng là mình sẽ gặp người này, thì bạn sẽ có một cái sự chuẩn bị nhất định, sự chuẩn bị tốt hơn để dành cho cái cuộc họp này. Mẹo thứ hai đó chính là việc giữ một cái file chung giữa bạn và người team member đó, để hai bạn đều có thể ghi chép lại những việc mà mình nói trong cái cuộc họp one-on-one meeting. Bởi vì một tuần thì có rất là nhiều việc diễn ra, nên là nếu mình không viết lại thì mình sẽ quên. Và đấy cũng là một cách để bạn và bạn team member có thể trao đổi, tức là viết lại những cái mà bạn muốn nói trong cuộc họp lần sau, và khi người kia vào nhìn thì sẽ biết là sắp tới mình sẽ nói về cái chủ đề này đây. Cái mẹo thứ ba thì nó vui vui một chút, tức là sao? Tức là mình có thể hoàn toàn dùng một chút thời gian trong cuộc họp one-on-one để nói về các câu chuyện ngoài công việc, bởi vì mình không phải muốn lúc nào cái cuộc họp one-on-one này nó cũng rất là nặng nề và chỉ biết tới công việc. Và khi mà bạn nói chuyện ngoài lề với cái người team member thì đây cũng là một cách để bạn hiểu hơn về người đó, biết rõ hơn về tính cách, về cuộc sống của họ, và cũng mình nghĩ là cũng để giúp cho cái mối quan hệ giữa hai bạn tốt lên và có thể làm việc với nhau ăn ý hơn. Một cái tip nữa của mình thấy khá là quan trọng, đó là lắng nghe nhiều hơn là nói trong cuộc họp one-on-one meeting. Thì mình thấy đây là cơ hội để cho bạn team member được chia sẻ rất là nhiều, và là một manager thì mình sẽ ra các cái câu hỏi mở và để thời gian cho bạn ý trả lời, và mình sẽ cố gắng lắng nghe một cách khách quan, tức là không có các cái định kiến gì cả, và nghe đúng như những gì mà bạn kia đã chia sẻ với mình. Một cái mẹo nữa đó chính là không tiết kiệm lời khen. Mình thì thấy là mình nên luôn cố gắng tìm điểm tốt từ mọi người và khen họ một cách thật lòng ấy nhá, không phải là phải dùng cái từ gì đó mỹ miều hay là khách sáo hay gì cả, mà thực sự tìm những điểm tích cực, những điểm tốt từ họ. Bởi vì mình cảm thấy là khi được khen nhá, khi biết những cái điều tích cực ấy, thì đó là một cái sự động lực rất là lớn dành cho mỗi người để làm việc tốt hơn, và cảm thấy có một cái ý nghĩa giữa việc mình làm và với một cái mục tiêu lớn hơn, đó là mục tiêu của cả team hay là cả công ty đó. Thì mình thấy cái sự tích cực đấy trong công việc nó cũng giúp cho mỗi người đến làm việc một cách thoải mái hơn và nhiều năng lượng hơn. Và mẹo cuối cùng đó chính là có các cái action items, có next steps cụ thể dành cho cả bạn và cả người team member. Và đây cũng là lúc mà hai bạn có thể trao đổi là khi nào thì cái việc đó nó cần xong, cần phải hoàn thiện, hay là những cái expectations là việc đó phải nên được làm như thế nào, phải nên nói chuyện với ai đó, thì nên có những cái next steps, những cái action items cụ thể dành cho cả bạn và cả bạn team member nữa. Họp one-on-one meeting là một hoạt động rất là quan trọng khi là một manager, và bạn nên có cái sự chuẩn bị vô cùng là kỹ lưỡng trước mỗi buổi họp one-on-one để cái thời gian này được sử dụng một cách rất là hiệu quả, đóng góp rất là lớn cho cái chất lượng công việc và chất lượng làm việc, cùng với sự phát triển bản thân của cái người team member trong team của bạn.
Hy vọng rằng qua video này bạn đã bỏ túi được một số những cái kinh nghiệm để giúp bạn có thể có một cuộc họp one-on-one hiệu quả hơn. Hãy để lại comment hay là các cái chia sẻ bình luận phía bên dưới. Mình cũng rất là muốn nghe câu chuyện của mọi người để cũng từ đó học thêm và giúp cho bản thân mình tốt lên. Mình hy vọng rằng bạn sẽ subscribe cho kênh của mình để tiếp tục theo dõi các video trong tương lai. Cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn ở các video lần sau.